I checked the theory to be sure about the names. There is, so if there is detachment, there is also attachment. Detachment is to let go. Attachment is to hold and grasp. And its Pali name is Upadana. This grasping or this holding can come when there is desire or craving, which is tanha. So when we want something, we got this attraction. This is tanha. And then when we're holding the things, this is upadana, this is attachment. So there is different type of attachment. There is attachment for the sense pleasure, which is called kamupadana. Attachment for the wrong views, which is called titupadana. Wrong view may be the wrong view of eternity or nihilism, means the idea that there will be permanent, we are permanent after death, or that there is nothing after death. The attachment for rites and rituals, which is silabatupadana, not maybe common now, but there was this idea that behaving like a cow would be able to dispel the attachment and liberate someone. And basically all rituals, thinking that just the rituals can help you to get wisdom, to get free. And the attachment for self-doctrine, the doctrine of self, that clinging the idea that there is a self, an I. So maybe you translate this first. Hôm qua thì có một vị hỏi về các loại dính mắc khác nhau á. Thế thì ở đây sau đó thì sư có kiểm tra lại, sư có check lại, có coi lại kinh điển để sư có thể trả lời câu hỏi này một cách là rõ hơn. Thế thì các cái tên gọi hay là các cái dạng khác nhau của cái sự dính mắc, thế thì bất cứ lúc nào mà có cái sự dính mắc, có cái sự dính mắc thì sẽ có sự chối bỏ, có sự chối bỏ thì sẽ có sự dính mắc. Cái sự dính mắc là bởi vì có cái vô minh, cho nên chúng ta sẽ có cái sự dính mắc. Thế thì cái dính mắc đó là cái mong muốn nắm bắt lại, nắm chặt lại, mong muốn có, mong muốn đạt, mong muốn giữ cái điều đó, tham muốn cái đó, đó là cái sự dính mắc. Thì ở đây sự dính mắc kia là một số loại dính mắc. Ví dụ như dính mắc về tham ái, dính mắc về cái cảm giác của các cái giác quan, thích những cái trải nghiệm của các giác quan thì gọi là dính mắc thuộc về ái dục. Cái thứ hai là cái dính mắc về cái nhìn tà kiến. Ví dụ như là chúng ta không dám nhìn vào cái chết, không chấp nhận có cái chết, đó là cái và cố gắng tìm mọi cách để cho mình không có chết, đó chính là cái nhìn sai. Hoặc là chúng ta nghĩ rằng là sau khi chết đi thì không còn tái sinh nữa, không có tái sinh, không có kiếp trước kiếp sau. Đó là sự dính mắc vào cái nhìn sai, cái nhìn của thế gian. Mình dính mắc vào cái nhìn mà mình đang biết và mình cho đó là thật, đó là chân lý, đó là dính mắc vào cái nhìn, cái quan điểm. Cái thứ ba là chúng ta dính mắc vào những cái ước nguyện, ước lệ, cầu nguyện. Chẳng hạn như chúng ta nghĩ rằng chúng ta sẽ có trí tuệ khi mà chúng ta cầu nguyện, thì có một vị thần thánh nào đó, một cái sức mạnh nào đó sẽ ban cái trí tuệ cho chúng ta, hoặc là ban những cái sức mạnh cho chúng ta. Chúng ta dính mắc vào cái cầu nguyện, cái hành lễ đó của mình quá nhiều, dính mắc vào đó. Cái thứ tư nữa đó là chúng ta dính mắc vào kinh điển, dính mắc vào những cái thuộc về kinh văn, câu chữ, những cái mà ta đọc ở đó, cho nên ta chấp chặt ở đó.
So all these attachments are relying on the attachment of the self doctrine, the idea of self. From these attachments, there will be attachment for wrong views. And from these wrong views, there could be attachment for the rites and rituals or to the sensual pleasure. So at the end, if you remove the attachment for self, then other type of craving or clinging cannot happen. Và những cái sự dính mắc này á, nó khởi nguồn là do cái sự dính mắc hay là cái sự hiểu sai về cái bản ngã, về cái tôi, về cái ta. Bởi vì chúng ta chấp chặt cho rằng có cái ta, có cái tôi, từ đó chúng ta cũng dính mắc vào kinh điển, rằng ta đọc kinh điển hay là ta sử dụng nó, rồi chúng ta cũng dính mắc vào cái sự cầu nguyện cho ta, rồi chúng ta cũng sự dính mắc vào cái những cái ái dục, ta nắm bắt cái điều này, cái điều kia, và có nghĩa rằng là vì dính mắc vào cái tôi, cái nhận thức sai về cái ta, có một cái ta, có một cái tôi, từ đó chúng ta mới có cái cơ sở để mà bị dính mắc với những cái dính mắc khác nảy sinh. Do đó khi chúng ta nhận biết được cái đúng đắn, chúng ta quan sát và chúng ta buông được cái dính mắc vào cái tôi, chúng ta xả ly được từ cái tôi, thì chúng ta cũng buông được những cái dính mắc khác. So according to the name in Pali, Upadana have different meaning of grasping, holding, but also have the meaning of fuel, that what helps to burn or what helps to keep burning. You know, like when you're holding, the desire is burning and you're holding something burning and you keep it burning. So it have the quality of being a fuel to help keeping burning. Có một cái từ khác nói về cái sự dính mắc, đó là một cái từ Bali, nhưng cái từ này thì nó cũng có cái nghĩa là dính mắc, nhưng mà cái này thì nó nói thì nó cũng chỉ thị rằng là những cái sự dính mắc tạo ra, thì khi chúng ta dính mắc thì chúng ta đang tạo ra một cái mọi thứ đang bị thiếu cháy, đang bị thiếu đốt. Cái sự dính mắc này cũng là một cái nguyên nhân tạo ra cái sự đốt cháy, cái từ sự thiếu cháy mọi thứ chúng ta, bởi vì chúng ta cố gắng nắm bắt, và chính chúng ta nắm bắt đó là mọi thứ đang đốt cháy, đang thiêu cháy, đang bị cháy rực. So I wanted to read this morning the fire sermon is Adita Pariyajita Sutta, and I will read piece by piece so that you can translate on the way. Và sáng nay sư cô sẽ đọc một cái bài kinh, đó là bài kinh lửa cháy Adita Pariyaya Sutta, thì sư cô sẽ đọc từng đoạn để mà chúng ta có thể dịch được. So it starts like this. Thus have I heard, the Blessed One was once living at Gayasya in Gaya, with 1,000 bhikkhus. There he addressed the bhikkhus. Vào một thời Thế Tôn trú ở Gaya, tại Gaya Sisa, cùng với 1.000 vị tỳ kheo. Ở đây thì Thế Tôn gọi các tỳ kheo. Bhikkhus, all is burning. And what is the all that is burning? Bhikkhu, the eyes is burning. Visible forms are burning. Visual consciousness is burning. Visual impression is burning. Also, whatever sensation, pleasant or painful, or neither painful nor pleasant, arises on account of the visual impression, that too is burning. Thế Tôn gọi các tỳ kheo, tất cả này các tỳ kheo,
đều bị bốc cháy. Và này các tỳ kheo, tất cả cái gì đều bị bốc cháy. Mắt, này các tỳ kheo, mắt bị bốc cháy, các sắc bị bốc cháy, nhãn thức bị bốc cháy, nhãn xúc bị bốc cháy. Do duyên nhãn xúc nên khởi lên cảm thọ gì lạc, khổ hay bất khổ bất lạc, cảm thọ ấy bị bốc cháy. Bị bốc cháy bởi cái gì? Bị bốc cháy bởi lửa tham, lửa sân, lửa si. Ta nói rằng bị bốc cháy bởi sinh, già, chết, sầu, bi, khổ, ưu, não. Burning with what? Burning with the fire of lust, with the fire of hate, with the fire of delusion. I say it is burning with birth, aging, and death, with sorrows, with lamentation, with pains, with griefs, with despairs. Bị bốc cháy bởi cái gì? Bị bốc cháy bởi lửa tham, lửa sân và lửa si. Ta nói rằng bị bốc cháy bởi sinh, già, chết với sầu, bi, khổ, ưu, não. The ear is burning, sounds are burning, auditory consciousness is burning, auditory impression is burning. Also, whatever sensation, pleasant or painful, or neither painful nor pleasant, arises on account of the auditory impression, that too is burning. Này các tỳ kheo, tai bị bốc cháy, các thính bị bốc cháy, nhị thức bị bốc cháy, nhị xúc bị bốc cháy. Do duyên nhị xúc nên khởi lên cảm thọ gì lạc, khổ hay bất khổ bất lạc, cảm thọ ấy bị bốc cháy. Burning with what? Burning with the fire of lust, of hate, with the fire of delusion. So, the same. I say it burning with birth, aging, and death, with sorrows, with lamentation, with pains, with griefs, with despairs. Bị bốc cháy bởi cái gì? Bị bốc cháy bởi lửa tham, lửa sân, lửa si. Ta nói rằng bị bốc cháy bởi sanh, già, chết với sầu, bi, khổ, ưu, não. The nose is burning, odors are burning, olfactory consciousness is burning, olfactory impression is burning. Also, whatever sensation, pleasant or painful, or neither painful nor pleasant, arises on account of the olfactory impression, that too is burning. Burning with what? Burning with the fire of lust, and so on. Này các tỳ kheo, mũi bị bốc cháy, các hương bị bốc cháy, tỳ thức bị bốc cháy, tỳ xúc bị bốc cháy. Do duyên tỳ xúc nên khởi lên cảm thọ gì? Lạc, khổ hay bất khổ bất lạc, cảm thọ ấy bị bốc cháy. Bị bốc cháy bởi cái gì? Bị bốc cháy bởi tham, lửa sân và lửa si, vân vân. The tongue is burning, flavors are burning, gustative consciousness is burning, gustative impression is burning. Also, whatever sensation, pleasant or painful, or neither painful nor pleasant, arises on account of gustative impression. That too is burning. Burning with what? Burning with the fire of lust, hate, and so on. Lưỡi bị bốc cháy, các vị bị bốc cháy, thiệt thức bị bốc cháy, thiệt xúc bị bốc cháy. Do duyên thiệt xúc nên khởi lên cảm thọ gì? Lạc, khổ hay bất khổ bất lạc, cảm thọ ấy bị bốc cháy. Bị bốc cháy bởi cái gì? Bị bốc cháy bởi lửa tham, lửa sân, lửa si. Ta nói rằng bị bốc cháy bởi sinh, già, chết với sầu, bi, khổ, ưu, não. The body is burning. Tangible things are burning. Tactical consciousness is burning. Tactical impression is burning. Also, whatever sensation, pleasant or painful, or neither painful nor pleasant, arises on account of the tactile sensation, that too is burning. Burning with what? Burning with the fire of lust, hate, and so on.
thân bị bốc cháy, các xúc bị bốc cháy, thân thức bị bốc cháy, thân xúc bị bốc cháy. Do duyên thân xúc nên khởi lên cảm thọ gì? Lạc, khổ hay bất lạc, bất khổ. Cảm thọ ấy bị bốc cháy bởi cái gì? Bị bốc cháy bởi lửa tham, lửa sân, lửa si. Ta nói rằng bị bốc cháy bởi sinh, già, chết với sầu, bi, khổ, ưu, não. The mind is burning. Mental objects, ideas, and so on are burning. Mental consciousness is burning. Mental impression is burning. Also, whatever sensation, pleasant or painful, or neither painful nor pleasant, arises on account of the mental impression, that too is burning. Burning with what? Burning with the fire of lust, with the fire of hate, with the fire of delusion. I say, it is burning with birth, aging, and death, with sorrows, with lamentation, with pain, with griefs, and with despair. Ý bị bốc cháy, đối tượng thuộc về tâm bị bốc cháy, ý thức bị bốc cháy, ý xúc bị bốc cháy. Do duyên thân xúc nên khởi lên cảm thọ gì? Lạc, khổ hay bất khổ, bất lạc. Cảm thọ ấy bị bốc cháy bởi cái gì? Bị bốc cháy bởi lửa tham, lửa sân, lửa si. Ta nói rằng bị bốc cháy bởi sanh, già, chết với sầu, bi, khổ, ưu, não. Because a learned and noble disciple who sees things thus becomes dispassionate with regard to the eyes, becomes dispassionate with regards to the visible forms, becomes dispassionate with regards to the visual consciousness, becomes dispassionate with regard to the visual impression. Also, whatever sensation, pleasant, painful, or neither painful nor pleasant, arises on account of the visual impression. With regard to that too, he becomes dispassionate. Này các tỳ kheo, thấy vậy, vị đa văn thánh đệ tử nhàm chán đối với mắt, nhàm chán với các sắc, nhàm chán đối với nhận thức, nhàm chán đối với nhận xúc. Do duyên nhận xúc khởi lên cảm thọ gì? Lạc, khổ hay bất khổ, bất lạc. Vị ấy nhàm chán với cảm thọ ấy. He becomes dispassionate with regard to the ear, with regard to the sound, and so on. He becomes dispassionate with regard to the nose, with regard to the odors, and so on. He becomes dispassionate with regard to the tongue, and so on, with regard to the flavor. He becomes dispassionate with regard to the body, with regard to the tangible things, and so on. He becomes dispassionate with regard to the mind, becomes dispassionate with regard to mental object, ideas, etc., becomes dispassionate with regard to mental consciousness, becomes dispassionate with regard to the mental impression, also whatever sensation, pleasant or painful, or neither painful nor pleasant, arises on account of mental impression. With regard to that too, he becomes dispassionate. Nhàm chán đối với tai, nhàm chán đối với các thinh, nhàm chán đối với nhị thức, nhàm chán đối với nhị xúc. Do duyên nhị xúc khởi lên cảm thọ là gì? Lạc, khổ hay bất khổ, bất lạc. Vì ấy nhàm chán đối với các cảm thọ ấy. Tương tự, nhàm chán đối với mũi, nhàm chán đối với các hương, nhàm chán đối với tỳ thức, nhàm chán đối với tỳ xúc. Nhàm chán đối với lưỡi, nhàm chán đối với các vị, nhàm chán đối với thiệt thức, nhàm chán đối với thiệt xúc. Nhàm chán đối với thân, nhàm chán đối với các xúc, nhàm chán đối với các thân thức. Nhàm chán đối với ý, nhàm chán đối với các pháp, nhàm chán đối với các ý thức, nhàm chán đối với các ý xúc. Do duyên khởi lên cảm thọ gì? Lạc, khổ hay bất khổ, bất lạc. Vị ấy nhàm chán đối với cảm thọ ấy. Do nhàm chán nên vị ấy ly tham, do ly tham nên vị ấy được giải thoát. Trong sự giải thoát khởi lên trí hiểu biết rằng ta đã giải thoát, vị ấy biết rõ sanh đã từng, phàm hành đã thành, những việc nên làm đã làm, không còn trở lui với trạng thái này nữa.
Dạ, sư cô chưa bật mic đó. Sorry, say again, please. Sorry. Being dispassionate, he becomes detached. Through detachment, he is liberated. When liberated, there is knowledge that he is liberated. And he knows birth is exhausted, the holy life has been lived, what has to be done is done, there is no more left to do, to be done on this account. Do nhàm chán nên vị ấy ly tham, do ly tham nên vị ấy được giải thoát. Trong sự giải thoát khởi lên trí hiểu biết rằng ta đã giải thoát. Vì ấy biết rõ sanh đã tận, phạm hành đã thành, những việc nên làm đã làm, không còn trở lui với trạng thái ấy nữa. So this, the Blessed One said, the bhikkhus were glad and they rejoiced at his word. While this exposition was being delivered, the mind of those 1,000 bhikkhus were liberated from impurities without attachment. Thế Tôn thuyết như vậy, các tỳ kheo ấy hoan hỷ tín thọ lời Thế Tôn. Và trong khi lời giải đáp này được nói lên, tâm của 1.000 tỳ kheo ấy được giải thoát khỏi các ô nhiễm lậu hoặc và không có sự chấp thụ hay là dính mắc. So this is one of very powerful teaching of the Buddha to help us understand starting from here, starting from the sixth sense door. We are constantly in fire, we are constantly burning. And this is the place we need to be most mindful. By observing this burning, this fire, we will be dispassionate. Not by force, not by auto-conviction, not because we decide, but because of seeing or understanding the danger of burning that is happening in seeing, in hearing, in smelling, tasting, touching, or mental contact. Đấy là một bài giảng rất là có sức mạnh của Thế Tôn. Bài giảng này mang lại một cái sức mạnh cho chúng ta hiểu biết được về các pháp đang diễn ra, đang bốc cháy. Do đó với cái sự hiểu biết, với cái sự thấy biết như thật này, từ đó chúng ta có sự xả ly, buông khỏi những cái sự dính mắc của chúng ta. Không phải chúng ta buông khỏi sự dính mắc của chúng ta bằng một cái sự chiến đấu nào đó, một cái đánh đấu nào đó, hay một cái sự kháng cự nào đó trong lòng của ta, mà ta chỉ với cái sự hay biết như thật, với cái sự liệu tri được các cái pháp, tuệ pháp, chúng ta nhìn thấy được với một cái con mắt hiểu biết, chánh tri kiến, mà nhờ đó chúng ta biết rằng tất cả đang bốc cháy, rằng là những gì chúng ta đang nhìn thấy, những sử dụng đang tiếp xúc, nhìn thấy, tai chúng ta đang nghe, kể cả tai của chúng ta, kể cả sự tiếp xúc của chúng ta, cơ quan tiếp xúc của chúng ta, lưỡi của chúng ta, nếm của chúng ta, ý nghĩ của chúng ta, tất cả đều đang bốc cháy, đang cháy. Cho nên từ đó với cái hiểu biết như vậy, chúng ta có được cái sự xả ly khỏi những sự dính mắc. So if we do really practice to be mindful every moment or every experience, to just experience only. When seeing, just seeing only. When hearing, just hearing only. When smelling, just smelling only. When tasting, tasting only. Touching only. Or when knowing only. This is the protection for not letting the fire start. Và khi đó chúng ta bắt đầu thực hành chánh niệm. Chúng ta hãy biết trong cái khoảnh khắc hiện tại của chúng ta,
Chúng ta hay biết với cái sự liệu tri, hiểu rõ các pháp, sự bốc cháy, nhờ đó chúng ta không dính mắc. Chúng ta nghe thì chỉ nghe mà thôi. Chúng ta nhìn chỉ nhìn mà thôi. Chúng ta cảm nhận chỉ cảm nhận mà thôi. Chúng ta suy nghĩ chỉ suy nghĩ mà thôi. Chúng ta hành động chỉ hành động mà thôi. Chúng ta hay biết thì chỉ hay biết mà thôi. Không có một sự dính mắc, không có sự chấp chặt nào. Quan sát như thực, hành động với không có một sự chấp chặt nào. Và khi thực hành như thế, chúng ta không tạo ra thêm những cái sự bốc cháy. So Buddha expounded or explained in many different ways, but everything always coming to this: if you listen to the teaching in Paticca Samuppada,